xem mình không tên gì kia ăn tô phát xem không ăn tô phát xem không thâu vô nâng một lần nữa tay cro chậm nhầm chậm o nhầm
về trăng lưng về ám đang mua hai đấy đào phun nhẹ nhảy biết đạn càn hello anh đi lên tiếp theo một cầu giúp đi tươi đó mà thử đã lạ gì hao vào đi nè thông mỏ mất khởi đấy nó hay phê nó này hay phê rùa lên rùa nó hai về châu biết cái về châu này anh khơi này ót lùi chỗ đó nè nó mưa tây à mẹ miền lùi cho các bạn nè ót lùi cho các bạn ót ta miền lùi châu kia này phi kia này phi là bậc lương thiện làn bậc lương